Tất cả những gì chúng ta biết về Cleopatra đến từ những người đã đánh bại bà và họ cần biện minh cho cuộc chiến đó. Đây không phải câu chuyện về Cleopatra, đây là câu chuyện về cách người chiến thắng viết lịch sử. Cleopatra, vị nữ hoàng Ai Cập với làn da rám nắng, mắt kẻ đậm kiểu cổ đại, tóc đen dày, ngồi trên ngai vàng với những biểu tượng pharaoh xung quanh. Có thể có con rắn, có thể có Caesar hoặc Antony đứng bên cạnh, say đắm nhìn bà. Người đàn bà quyến rũ nhất lịch sử, người đã dùng sắc đẹp để làm mê hoặc hai đế vương vĩ đại nhất thế giới cổ đại. Bây giờ câu hỏi thực sự, hình ảnh đó đến từ đâu? Không phải từ ảnh, thời đó chưa có ảnh. Không phải từ mô tả của người cùng thời với bà, phần lớn đã mất từ lâu. Không phải từ sử liệu Ai Cập, người Ai Cập không còn cai quản đất nước của mình sau khi bà mất. Hình ảnh đó đến từ người La Mã, những người đã đánh bại bà chiếm Ai Cập và họ cần biện minh cho cuộc chiến đó bằng cách kể câu chuyện theo một hướng nhất định. Câu chuyện thật về Cleopatra không bắt đầu từ nhan sắc, nó bắt đầu từ câu hỏi ai được lợi khi bạn nhớ bà theo cách đó. Chương 1. Người Hy Lạp trên ngai vàng Ai Cập. Cleopatra 7, tên đầy đủ có sinh năm 69 trước công nguyên tại Alexandria, thủ đô và thành phố lớn nhất Ai Cập thời đó. Bạn là người Hy Lạp, không phải người Ai Cập. Điều đó cần một chút bối cảnh. Năm 323 trước công nguyên, Alexander Đại Đế mất ở tuổi 32, không có người thừa kế rõ ràng. Đế chế của ông trải từ Hy Lạp đến biên giới Ấn Độ, ngay lập tức bị xé ra bởi các tướng lĩnh. Ptolemy, một trong những tướng thân tín nhất, lấy Ai Cập làm phần của mình. Ông không đến để trở thành người Ai Cập, ông đến để cai trị Ai Cập. Và trong gần 3 thế kỷ tiếp theo, dòng họ Ptolemy tiếp tục đúng như vậy. Họ cai trị bằng tiếng Hy Lạp, không thèm học tiếng Ai Cập, kết hôn nội tộc, anh em kết hôn với nhau, giống như nhà Trần ở Việt Nam, để giữ dòng máu Hy Lạp thuần khiết. Đất nước họ cai trị là Ai Cập, nhưng trong đầu họ vẫn là người Hy Lạp của Macedonia. 300 năm, không học một từ tiếng địa phương. Kết quả là người Ai Cập bình thường không có nhiều lý do để trung thành với một gia tộc coi họ như thần dân, không phải đồng bào. Họ nộp thuế, họ phục tùng, nhưng giữa họ và những người cai trị là 3 thế kỷ khoảng cách văn hóa. Rồi Cleopatra xuất hiện và phá vỡ tất cả. Bà học tiếng Ai Cập. Không chỉ vậy, theo Plutarch, bà nói được 9 thứ tiếng Ai Cập, Hy Lạp, Latin, Aramaic, Ethiopia, Hebrew và nhiều ngôn ngữ khác của các nước láng giềng. Bà ra ngoài gặp gỡ dân chúng, điều mà các pharaoh Ptolemy trước hầu như không bao giờ làm. Bà mặc trang phục Ai Cập trong các nghi lễ tôn giáo xuất hiện như là Isis, nữ thần mà người Ai Cập tôn thờ. Hãy nghĩ về điều đó một giây. 3 thế kỷ xa cách, 300 năm các vị vua nói chuyện với bạn bằng ngôn ngữ bạn không hiểu, mặc trang phục xa lạ, thờ phụng các vị thần không phải của bạn. Rồi một người phụ nữ lên ngôi và đột nhiên, bà nói tiếng của bạn, bà đến thăm làng của bạn, bà mặc đồ thờ cúng của bạn. Đó không phải Peter, đó là chính sách. Trong đầu người dân, bà là người đầu tiên của dòng họ Ptolemy thực sự thuộc về họ. Điều đó làm bà trở nên mạnh mẽ và nguy hiểm trong mắt những người sắp cướp ngai vàng của bà. Chương 2, 18 tuổi, lưu vong và chuẩn bị chiến tranh. Năm 51 trước công nguyên, cha bà Ptolemy 12, một vị vua bị đánh giá là yếu đuối và phụ thuộc quá nhiều vào sự bảo trợ của Rome, qua đời. Theo luật Ai Cập, Cleopatra lên ngôi cùng em trai là Ptolemy 13, cô gái 18 tuổi và cậu bé 10 tuổi. Họ phải cùng cai trị và theo luật thời đó phải kết hôn với nhau. Ngay từ đầu, mọi thứ không ổn. Ba cố vấn đứng sau Ptolemy 13, quan thái giám Pothinus, tướng Aquila và thầy dạy Theodotus nhận ra ngay rằng Cleopatra không phải loại người dễ kiểm soát. Bà có liên minh riêng trong dân chúng, có quân đội riêng đang hình thành ở vùng biên, có tầm nhìn rõ ràng về cách điều hành đất nước. 3 năm sau khi lên ngôi, năm 48 trước công nguyên, bà bị lật đổ. Lệnh trục xuất, không được vào Alexandria. Ptolemy 13 trở thành pharaoh duy nhất với 3 cố vấn phía sau ngai vàng thực sự cai trị. Cleopatra 21 tuổi, không thành phố gốc, không cung điện, không ngai vàng, ở vùng biên giới phía đông, xa đô thị hàng trăm cây số. Cô gái đó không đầu hàng. Đây là điều ít người dừng lại để suy nghĩ về nó, bị lưu đày không phải chỉ là bất tiện. Ở thế giới cổ đại, bị trục xuất khỏi thủ đô có nghĩa là mất đi mạng lưới cố vấn, mất đi ngân khố, mất đi quyền lực cứng. Hầu hết những người trong tình huống tương tự hoặc chết, hoặc biến mất vào lịch sử như một dấu chú thích nhỏ. Cleopatra bắt đầu tập hợp quân đội từ những vùng biên giới bà đã đến thăm trong những năm đầu cai trị. Những nông dân, những chiến binh vùng biên, những người đã nhìn thấy bà nghe bà nói tiếng của họ, bây giờ sẵn sàng chiến đấu vì bà. Rồi tin tức đến Julius Caesar vừa đổ bộ vào Alexandria. Mọi thứ thay đổi theo cách không ai tính trước. Chương 3 trong tấm thảm và điều thực sự xảy ra. Năm 48 trước công nguyên, Caesar đến Alexandria không hoàn toàn vì Ai Cập. Ông đang truy đuổi Pompey, kẻ thù chính trị và là đồng minh cũ của mình sau trận Phasaelus. Nhưng khi ông đến nơi, Pompey đã chết, bị ám sát ngay trên bờ biển Ai Cập bởi những người nghĩ rằng đó là món quà tốt cho Caesar. Caesar không vui, ông cần trật tự,
Ông cần Ai Cập ổn định vì Ai Cập là kho lúa mì nuôi Rome. Và đúng lúc đó, Cleopatra muốn gặp ông. Vấn đề, bà đang lưu vong. Em trai kiểm soát thành phố và quân đội. Nếu bà bước vào Alexandria, bà sẽ bị bắt ngay. Plutarch ghi lại, bà được cuộn vào một tấm thảm, một số nguồn nói là bao vải tải và mang vào cung điện hoàng gia như một kiện hàng. Khi bà bước ra, Caesar bị thuyết phục ngay. Hầu hết người kể câu chuyện đến đây đều dừng lại ở màn quyến rũ. Một người phụ nữ đẹp xuất hiện theo cách ấn tượng, người đàn ông quyền lực bị mê hoặc. Mình không nghĩ vậy, và bằng chứng không ủng hộ cách đọc đó. Caesar năm đó 52 tuổi, ông đã chinh chiến khắp từ Gaul đến Anh đến Hy Lạp, đã sống sót qua vô số âm mưu ở Rome, đã chứng kiến và thực hiện đủ loại tính toán chính trị để biết phân biệt người thuyết phục và người quyến rũ. Và điều xảy ra sau cuộc gặp không phải là ông bị mê hoặc là ông ra lệnh triệu tập Ptolemy 13 để thương lượng. Rồi sau đó, khi bộ ba cố vấn không chịu nhượng bộ, ông đứng về phía Cleopatra trong cuộc chiến tranh kế vị. Đó là quyết định địa chính trị. Cleopatra đã thuyết phục ông rằng một Ai Cập ổn định dưới quyền lãnh đạo của bà, người nói được tiếng Latin, hiểu chính trị La Mã, có sự trung thành của dân chúng, có lợi cho Rome hơn rất nhiều so với một chính quyền bù nhìn do ba cố vấn kiểm soát. Trong tấm thảm đó, bà không quyến rũ Caesar, bà thương lượng với ông. Sự khác biệt đó quan trọng hơn, bạn nghĩ, và lý do tại sao, chúng ta sẽ đến ở chương cuối. Chương 4, người thắng cuộc đã viết lại hình ảnh Cleopatra. Cleopatra cai trị Ai Cập 21 năm. 21 năm, không phải một cuộc tình lãng mạn ngắn ngủi, là 2 thập kỷ điều hành, một trong những đất nước giàu có và phức tạp nhất thế giới cổ đại, trong một thời điểm mà đế chế La Mã đang nuốt chửng mọi vương quốc xung quanh. Và cải cách hệ thống thuế, đích thân kinh lý khắp đất nước, xây dựng và củng cố quan hệ thương mại với các vương quốc phía đông, duy trì độc lập cho Ai Cập không phải bằng vũ lực đơn thuần mà bằng ngoại giao tinh tế. Sau khi Caesar bị ám sát năm 44 trước công nguyên, bà liên minh với Mark Antony, tướng La Mã quyền lực nhất lúc đó, không phải vì yêu đương mù quáng, mà vì liên minh đó tiếp tục bảo vệ Ai Cập thêm 13 năm. Khi họ thua trước Octavian trong trận Actium năm 31 trước công nguyên, cả Antony và Cleopatra chọn cái chết thay vì bị dẫn về Rome như tù nhân trong đoàn diễu hành khải hoàn của kẻ chiến thắng. Và đây là điểm mà câu chuyện thật kết thúc và câu chuyện tuyên truyền bắt đầu. Octavian cần biện minh. Ông vừa tấn công Ai Cập, một đất nước không đe dọa trực tiếp đến Rome, được điều hành bởi một đồng minh La Mã. Ông cần giải thích tại sao Antony, một trong những tướng La Mã vĩ đại nhất, đã phản bội Rome để đứng về phía kẻ thù. Câu trả lời dễ nhất, Antony bị mê hoặc bởi một người phụ nữ nguy hiểm từ phương Đông. Câu chuyện đó phục vụ tất cả mọi thứ Octavian cần. Nó giải thích tại sao Antony thất bại, không phải vì Octavian mạnh hơn, mà vì Antony yếu đuối trước sắc đẹp phụ nữ. Nó biến Ai Cập từ một đồng minh bị tấn công thành một mối đe dọa đã được vô hiệu hóa. Và nó đặt Octavian vào vai người bảo vệ nền văn minh La Mã khỏi những cám dỗ nguy hiểm của phương Đông. Các nhà thơ La Mã viết về bà như một con rắn từ bờ sông Nin. Virgil, Horace, Prometheus, những người sống và sáng tác dưới thời Octavian Augustus, mô tả bà như mối đe dọa dâm đãng và tà ác đối với nền văn minh La Mã thuần khiết. Những bài thơ đó được đọc khắp đế chế, được lặp lại, được truyền sang thế kỷ tiếp theo, được dịch sang ngôn ngữ khác, được đưa vào sách học, được vẽ lại bởi các họa sĩ thời Phục Hưng, được dựng thành vở kịch bởi Shakespeare, được chiếu thành phim Hollywood. Và 2000 năm sau, khi bạn nhắm mắt lại và hình dung Cleopatra, bạn đang thấy đúng cái hình ảnh mà Octavian cần. Người thắng cuộc đã làm rất tốt công việc của mình. Mình kể câu chuyện này không phải để biến Cleopatra thành thánh nhân, bà là chính khách của thế giới cổ đại, sắc sảo, tham vọng và đôi khi tàn nhẫn như bất kỳ nhà lãnh đạo nào thời đó. Nhưng câu chuyện thật của bà là người học 9 thứ tiếng, lên ngôi lúc 18 tuổi, bị lưu vong rồi tự tập hợp quân đội giành lại quyền lực, duy trì đất nước độc lập hơn 20 năm bằng ngoại giao, trong khi các đế vương xung quanh lần lượt thất bại. Câu chuyện đó thú vị hơn rất nhiều so với hình ảnh nữ hoàng quyến rũ mà người La Mã để lại. Lần sau khi ai đó kể bạn về một nhân vật lịch sử, hãy hỏi câu chuyện này đến từ ai? Và người đó được lợi gì khi bạn tin vào phiên bản đó? Video tiếp theo, mình sẽ nói về những huyền thoại không đến từ tuyên truyền chính trị, mà đến từ một nơi thậm chí ít ngờ hơn, từ nghệ thuật, từ sân khấu, từ một người thiết kế trang phục ở Đức năm 1876.